Hiện tại là mình đã lên xe rồi các bạn, và mình cũng cầm theo cái ba lô này nữa các bạn, tạo cho mình cảm giác khá là yên tâm luôn ha. Trong đây thì không lo bị lạnh nữa các bạn giá thì rẻ các bạn, nhưng mà rất là tiện ha, tại vì cái khung này nó cứng các bạn, nên là mình không có lo bị móp hay gì hết các bạn. Sau vài tiếng đi xe mà các bạn coi nè, về mới nó vẫn rất là khỏe mạnh nha các bạn nha, vậy thì yên tâm rồi các bạn Giờ thì mình pha bột cho nó ăn các bạn. Các bạn có nhớ cái video gần đây của mình là mình tập cho con Rosen lại tay của mình ăn không các bạn? Thì nó không dám tới ha, thì mình bây giờ vẫn tập cho nó các bạn. Thì đi xe mình rất là lo bé lớp bớt này luôn các bạn, tại vì nó nhỏ nhất trong đám ba đứa nè, nhưng mà về thì vẫn rất là khỏe mạnh ha. Khỏe như vậy là yên tâm rồi các bạn. Vòng vô thì mình sẽ tiếp tục bỏ vô cái ba lô như vậy nữa nha các bạn nha. Giờ thì mình sẽ tiếp tục cho bọn nó ăn và tập cho bọn nó chạy tới tay của mình nha các bạn nha. Các bạn đừng quên follow kênh của mình để theo dõi nha. Bye bye.